ưu phiền. Từ trong u tối vang lên tiếng gọi, ngàn dân trông ngóng tin vui rạng ngời. Giờ đây Thiên Chúa đã chiến thắng tử thần, mở ra sự sống phúc vinh vô ngần. Ánh sáng phúc sinh chiếu soi ngàn nơi, đến sáng lung linh ấm êm lòng người. Chúa đã khai hoàn, bước ra từ mồ đá, sự sống tuôn trào, khúc ca rộn rã. Vinh quang Thiên Chúa lấy lừng uy nghi, xua tan tối tăm bước đi ngày gì. Chúa là mặt trời ban niềm tin rực rỡ, hạnh phúc muôn đời thắm tươi vô bờ. Như xưa cột lửa dẫn đưa dân Ngài vượt qua biển đỏ hướng dương ngày mai. Này ánh lửa thiêng cháy lên trong tâm hồn, dìu đưa con bước thoát nơi. Sa tubig ng kaligtasan, nabatis ng kabanalan.